Cho nhạc đi Hợp ơi. Cho nhạc đi. Đang quay cổng nhà mình tí. Ai vừa bảo Hâm đấy? Quay tiếp. Sướng quá. Đẹp mà cô. Phong về bảo đẹp quá. Phong về muộn quá có liên hoan. Vâng, hôm nay cháu về muộn. Quay. Dạ. Phong về Lạng Sơn đấy rồi. Dạ dạ. Vâng.